tay đẹp quá nè. Yes. Trời mưa luôn, trời luôn, trời mưa thì mặt trời mưa. Ồ, bên đó có tuyết hết trơn nữa không? Mấy cái đỉnh núi là tuyết hết rồi, tuyết rơi hết rồi. Tuyết rơi gì đó. Tôi biết cẩn thận ở đá nha. Tội nghiệp Felix của tôi. Ủa, ở đây có nhiễm biển hả? Nhiễm biển là gì? Cái này đâu phải nhiễm, cái này cái trái. Phải không? Cái con này là con nhiễm biển nè. Đó, cái vỏ của nó còn lại đó. Thấy không? Con nhiễm biển đó. Cái đó chụp lên cây cầu hơi bị gần, đẹp lắm.